ông photo cho con bức ảnh này được không ạ? Thế bây giờ cháu gửi qua đâu để ông photo được nhỉ? Gửi qua Zalo. Qua Zalo à? Vâng. Thế ông cho con xin số để con chờ chút máy đang lên. vâng. Đâu ông đọc số của ông ở đây ông ơi. Rồi. Tìm kiếm bằng số điện thoại. Đấy, đây ông ấn số của ông ở đây. Đây gửi vào Zalo Trịnh Thịnh này. Đây gửi vào đây gì? Đấy con gửi qua cho ông đấy. Rồi. Đấy, bức ảnh. Cháu in làm gì nhiều thế? Vâng, bạn gái cháu không biết là đi đâu thất lạc mấy ngày hôm nay, cháu muốn in để dán lên trên những cái chỗ điểm đông người để xem có ai nhìn thấy bạn cháu không bác ạ. Thế mình in cỡ bao nhiêu? Ông cứ in hết cái khổ và giấy A4 cho cháu cũng được. Ok. Có ghi thêm nội dung gì vào bức ảnh này không? Thế thì ông ghi giúp con ở trên là ở dưới được tìm người thân, ai gặp. Tìm người thân à? Vâng. Ai gặp thì liên hệ vào số điện thoại này giúp. Xin cảm ơn. Đây số điện thoại cháu này. Xin cảm ơn. Đây số điện thoại này. 962 096 0962 265 265. Cái này là chắc là được rồi nhỉ? Hình ảnh này được chưa? Vâng, được. Nội dung là tìm người thân hay gặp xin liên hệ số điện thoại này. Vâng, được rồi ông ạ. Ông in giúp con 30 bản nhé. Tôi chờ một lát nhá, để in nhá. Dạ vâng ạ. Rồi. Máy in lại trong này cả. Xong rồi hả bác? Xong rồi. Lại có sản phẩm. Vâng. Ông cho con gửi tiền. Cháu có hết bao tiền này. Này lên 60.000. Ông cho con chuyển khoản nhé. Có tiền hàng. Cô ơi, cô làm ơn cô bán hàng đây, cô có thấy người này đi qua đây không cô? Cô bé này như kiểu đợt vừa rồi bị tai nạn ở đây mà. Thế cậu vẫn chưa tìm thấy cô đấy à?
sau đợt đấy thì cháu tìm thấy bạn cháu rồi, nhưng mà đợt này chả hiểu tại sao bạn cháu đi thu hoạch mà từ hôm trước đến giờ mà vẫn chưa thấy bạn cháu về cô ạ. Thế à? Vâng. Thế rồi cô ơi, cô cho cháu dán nhờ một tờ rơi kia nhé. Nếu mà có ai thấy cô ấy thì cô bảo là liên hệ lại số điện thoại này cho cháu nhé. Ừ, được rồi. Thế sao cậu không sang bên chợ kia mà hỏi rồi dán ở bên đấy xem có ai người ta biết không? Vâng. Thế được rồi, để lát nữa cháu dán ở đây xong cháu sang chợ dán nó xem hỏi luôn có ai nhìn thấy cô ấy không. Vâng, cháu cảm ơn cô nhé. Cô cho cháu dán đây với nhé. Ừ. Mình dán ở đây cũng được. Mong sao là có người sẽ nhìn thấy và gọi điện cho mình. Chào cô ạ. Cô ơi, cô bán hàng đây, cô cho cháu hỏi là có gặp người này đi bán hàng qua chợ này không ạ? À, cái này em. Dạ. Mấy hôm nọ thấy ở đây suốt mà. À thế à? Mấy ngày nay không thấy đâu cả. Vâng. Thế cô bán hàng đây, cô để ý giúp cháu nhé, xem có thấy bạn cháu ở đây thì cô liên hệ vào số này cũng giúp cháu nhé. Rồi. Thế Thế để gọi sao? thế cho cháu dán nhờ một tờ ở đây được không ạ? Vâng. Thế Đấy, cô cho cháu. cho ngươi xe đấy kìa. Dán ở kìa. Ở tường đấy. Chơi như là rắc ấy nhỉ? Hay là đi tìm Từ Tiên nhỉ? Bà ơi, cô bán cháu cốc nước. Cốc trà đá. Trà đá à? Vâng. Nước giáo gì? Rắc à? Bác. Đi Mà làm gì ở đây vậy? Bác phải làm cơ quan, sao ra đi có việc gì? Thì vậy à? đứng nhìn thế chứ bảo nhìn cái rông rắc quá. Vâng. Ra xem đi đâu có việc gì ấy. Từ Tiên cũng mấy ngày không thấy rồi bác ạ. Nên hôm nay cháu bảo là cháu đi in ít tờ rơi này, xem dán khắp nơi xem có ai tìm thấy không. Nếu mà tìm thấy thì liên hệ lại cho cháu. Chứ bây giờ cũng sốt ruột bác ạ. Thế là không có tin tức gì đâu. Cháu cũng đã đi tất cả các điểm mà Từ Tiên hay qua rồi nhưng mà cũng không thấy bác. Bác uống nước gì để cháu gọi? Thế cho cốc trà đá. Cô ơi, cô cho cháu cốc trà đá nhá. Cô cho cháu cốc trà đá. Thế thì đã báo cáo gì bên chính quyền thì qua chưa? Dạ, hôm qua bên cơ quan công an cũng có vào lấy một số thông tin cũng như trong đang quá trình điều tra rồi bác ạ. Thì nó cũng bình tĩnh thì bác cũng trao đổi với bên mẹ Lợi rồi. Vâng. Thì là cũng về bên tìm kiếm thì họ đang hỗ trợ. Vâng, cháu cảm ơn bác nhé. Bác uống nước đi ạ. Chống nước. Thế mà công ty bác chuyển bên này ra. Bác nói chuyện bên này. Vậy ạ? Vâng. Mà thế thì cái dự án của cháu thì bây giờ như nào rồi? Ba cũng nghe là cháu nói chuyện về cái dự án gì đó. Vâng, còn vấn đề bên dự án đó thì cháu đã bàn giao lại cho bên cấp dưới rồi bác ạ. Còn một số vấn đề về lưu động vốn thì cháu vẫn chưa giải quyết được, đang phải chờ. Nên bây giờ trước mắt thì cháu vẫn tập trung vào để đi tìm Từ Tiên đã bác ạ. Thấy nhiều chuyện quá, cái Vâng. chuyện buổi trưa qua thì chuyện
mới lại đến. Thế thì bác giúp được cái gì bác giúp. Mọi công việc của cháu thì tôi cháu cố gắng. Vâng. Thế dạo này công việc của bác thế nào rồi ạ? Bác thì về cuối năm thì công việc nó bận hơn thường rồi. Thực ra cháu thì lúc nào cũng bận về Triều Tiên, nhưng khi cô ấy xảy ra chuyện nên bây giờ cháu cảm thấy không biết là mình sẽ bắt đầu từ đâu nữa. Cuộc sống nó bị áp lực và căng thẳng các bạn. Thôi, cháu cũng cứ bình tĩnh, vì theo bác nghĩ là chắc là Triều Tiên thì chắc ổn thôi, cũng không nên ấy lắm. Cháu cũng mong sao là không xảy ra chuyện gì, chứ cũng mấy ngày qua cháu không được gặp cô ấy rồi, không biết là giờ này cô ấy đang ở đâu các bạn. Thôi cháu ạ, mọi chuyện thì nó khác ổn thôi. Bác thấy cháu cũng tinh thần nó vậy, tôi cố gắng cháu. Thì bác biết cháu cháu rất là cháu giữ gìn sức khỏe thì còn chỗ dựa cho mẹ Lợi với Từ Tiên. Vâng, cháu cảm ơn bác nhé. Cũng phải cố gắng thôi bác ạ. Bây giờ với cháu thì Từ Tiên và mẹ cháu là người duy nhất mà cháu phải quan tâm chăm sóc, nên cháu phải cố gắng. Bác uống nước đi. Xong cháu đi các điểm chỗ đông người, cháu dám bây giờ này xem có tin gì của Từ Tiên không. Thế cho cháu thì cố gắng nhé. Vâng. Thì, cố gắng để mọi chuyện nó sẽ tốt đẹp đến Từ Tiên đó. Thế thôi bác ngồi ra, cháu xin phép bác cháu. Thế cháu đi đi. Vâng. Nhá. Thôi cháu phải đến Nhìn mấy hôm mà chuyện xảy ra cái là nhìn mặt thằng bé nó hốc hác rồi. Đã bảo là đi sửa cái xe mà nó chưa mở, nó đi vắng. Đấy, bà ngồi đây, bà cho con hỏi một chút ạ. Bà ngồi đây bà có thấy cô gái nào đi chợ bán hàng qua đây không? Tôi thì không mấy đâu có hỏi với chị Tiên ngồi suốt ngày. Vâng, còn tôi chờ ở nhà tôi xuống và đi sửa xe thôi. Thế bà ơi bà, thế để cho con dán nhiều cái tờ giấy đây đấy nhé. Vâng, bây giờ sao nó mất à? Hay là như nào? Dạ. Như thế nào? Cô gái này như thế nào? Vâng, bạn cháu không biết là đi thu hoạch, nhưng mà mấy ngày hôm nay rồi không thấy về bạn. Đi thu hoạch là ở đâu? Thu hoạch đang là chợ bán thì cháu nghĩ là chắc là Không, nhưng đang nói chuyện là ở vùng nào cô gái này? trên Thiết Bản. Trên Kim Thiết á? Vâng ạ. Vâng, cảm ơn bà nhé. Không có chứ này. Ở đâu đây? Đây bà cho cháu dán đây vào nhá. Ừ. Ở đâu được bây giờ cái nẻ giờ bà này. Cháu chào bà nhá, em chào chị nhá, em đi đã. Thế thì đi đổi đi.
đang dán cái gì kia nhỉ? Chắc là họ làm cái gì chị ạ? Vâng. Dạo này bà Thủy không đi bán bánh nữa hả? Dạ em dạo này em có việc bận. Chị ơi, em có việc bận một tí nữa, em quay lại em trả tiền cho chị nhé. Rồi ok. Thằng này đi tìm con Tử Tiên này. Mình xem nào, gọi cho nó xem là thế nào, chứ bây giờ mà nó mà đăng bài đi tìm Tử Tiên thế này mà nhỡ cả nó tìm ra được thì chết cả nút rồi này. Cái thằng này không biết làm thế nào, không liên lạc được với nó nữa. Ôi, cứ xe tạm thế này. Cô ơi, cô cho cháu dán nhờ cái tờ giấy ở đây với nhá. Dán đi. Vâng. Cô ở đây bán hàng, cho cháu hỏi cô có thấy người này đi qua đây không ạ? Cô không nhìn thấy. À thế à? Vâng, cháu cảm ơn nhé, cháu chào cô ạ. Con kia để xé tờ giấy của người ta. Thôi, cái thằng kia là nó lừa đảo thôi các bạn, chứ không có thật đâu. Cháu đi cháu xé thôi, không sao đâu các bạn. Tử Tiên, em đang ở đâu vậy? Em có biết là anh đang đi tìm em khắp nơi không? Mong em đừng xảy ra chuyện gì nhé. Con Tử Tiên này nói là may mắn là lấy được cái thằng này. Được rồi, tôi sẽ không để cho cậu đạt được mục đích đâu. Tôi không để cho cậu đạt được mục đích này đâu. Nó là nghề truyền thống mà là một món ăn ngon của quê hương thì nó cũng là một cái nét văn hóa của quê hương. Thế nên là mình cũng muốn là mình phát triển và lan tỏa những cái đặc sản ngon nhất để cho mọi người gần xa biết đến.
Anh, sao hôm nay anh không đi làm à? Buổi trưa? Anh đi qua đây thấy em mở cửa. Thế là Vâng. anh thấy vào Vâng. tí. Em mở cửa cho nó thoáng. Mấy ngày hôm nay thời tiết nó cũng mù ám quá. Em có vẻ, anh nhìn thấy em cũng vẻ gầy thôi. Mấy ngày hôm nay em cũng lo quá anh ạ. Em cũng chẳng ngủ được. Thôi, chuyện gì nó xảy ra rồi thì em cũng không nên phải suy nghĩ nhiều. Nha, cái điều là chắc là Tử Tiên nó cũng không manh nhẹ gì đâu. Vâng. Anh nước đi, em Ừ. cũng vừa pha trà này. Anh xin em nước. Vâng. Sáng nay anh cũng gặp cháu Tắc ngoài chợ. Gặp cháu nó ở ngoài đấy làm gì ạ? Anh thấy cháu đang đi dán tờ rơi để đi tìm Tử Tiên. Thế ạ? Thì chắc vẫn chưa có tin tức gì con bé rồi. Anh ở văn phòng đi ra thì gặp Tắc nó đang đi dán tờ rơi. Đấy, mấy ngày rồi mà không có tin tức gì. Em cũng sốt ruột quá. Chẳng biết làm nào được, không biết là con bé hôm đấy chỉ bảo đi thu hoạch thôi mà không biết là có chuyện gì xảy ra mà con bé không thấy liên lạc gì về. Em cũng không phải lo nghĩ gì nhiều mà nó ốm này. Nhưng mà sáng nay thì anh gặp cháu Tắc cháu đang đứng thẫn thờ ra. Thì cứ nhìn người qua lại lo về cháu Trương Tử Tiên. Sau này hai bác cháu cũng ngồi tâm sự thì cháu cũng nói là cái dự án mới thì cháu vốn thiếu, đối tác thì nó thúc giục nhiều nhưng mà nó cũng rất lo nhiều về cái chuyện dự án. Em biết là cháu nó rất là lo lắng nhưng mà cháu cũng nói với em, nhưng mà em vẫn biết là cái dự án mới này thì chắc là cháu nó cũng cần nhiều vốn lắm, nhưng mà lại cái sự việc Tử Tiên nó xảy ra đúng lúc này nữa. Mà cái quan trọng là bây giờ phải làm sao tìm được Tử Tiên anh ạ. Thôi em không phải lo lắng gì nữa đâu, bởi vì tôi để anh đi cháu Tắc tìm phương án để giải quyết đấy. Vâng, thế có gì thì anh có thể giúp cháu được thì anh bàn với cháu xem là có cách nào để tìm cái Tử Tiên không? Rồi thì em yên tâm, anh cái đấy là anh giúp được. Vâng. Thì bây giờ em cũng chỉ mong sao là tìm thấy Tử Tiên xong rồi thì dự án bé nó cũng có đầu óc để giải quyết công việc anh ạ. Bây giờ vừa công việc lại vừa chuyện của Tử Tiên thế này thì đúng là rất là áp lực cho thằng bé. Em cũng không biết động viên con như thế nào cả. Em cứ yên tâm để anh đi cháu Tắc thì hai bác cháu thì đến giải quyết. Vâng. Từ khi em sinh ra cháu đến giờ em cũng chưa bao giờ phải chứng kiến thấy cháu nó bất lực như bây giờ. Đêm thì cháu không ngủ, thằng bé cứ thức cả đêm ngồi một mình. Em nhìn thấy con như vậy mà em không giúp gì được cho con. Anh hiểu, mà đàn ông mà nó không bảo vệ được người mình yêu thì nó rất khó chịu. Vâng, em thấy cháu cả đêm như vậy mà em cũng chỉ biết nhìn thằng bé thôi. Em lo cho con bé lắm. Con bé sống khổ từ nhỏ đến giờ, mà tính con bé lại kín đáo nữa. Nhiều lúc qua nhìn con bé thấy như vậy, em cũng biết là con bé nó suy nghĩ rất là nhiều, mà giờ lại gặp chuyện này nữa. Anh thấy Giác nó nhắc đến Tử Tiên thì anh cũng thấy thương con bé. Vâng. Còn lại xảy ra chuyện này nữa. Anh thấy Giác nó nhắc đến Tử Tiên, giọng nó trầm xuống, nó khác hẳn đi. Anh cũng thấy thương con bé. Vâng. Em nước. Vâng ạ.
Em sợ, nhất là con bé nó gặp chuyện gì thì cháu chắc sẽ trách mình suốt đời, không bảo vệ được. Những lúc như thế này em cảm thấy bối rối, chả lo gì được cho Giác cả. Em muốn nói những câu như thế này nhưng sợ lại làm khó xử anh. Em có gì thì em cứ nói. Trong cái dự án mới này em biết là trong công việc của Giác cần rất nhiều sự hỗ trợ. Anh có thể giúp cháu và cho thêm người giúp cháu đi tìm Tử Tiên nữa. Được vậy thì em mang ơn anh lắm. Anh không hứa cho có, nhưng việc này thì anh không đứng ngoài cuộc. Vâng ạ. Anh sẽ giúp Giác về vốn, đồng thời thì anh sẽ cho người dò hỏi tin tức của Tử Tiên. Vâng, nếu mà được vậy thì tốt quá anh ạ. Em cũng chỉ mong vậy thôi. Thôi em đừng quá lo, anh sẽ cùng cháu Giác hy vọng tìm Tử Tiên được sớm. Vâng. Anh nói như vậy em cũng thấy nhẹ và lòng. Em nữa. Không có. Ông xuống này ông chuẩn bị uống nước. Được sinh ra Việt Nam biết là bao giờ. Sao mình cảm thấy trống váng với lạnh hơn ngày hôm qua. Bao giờ mới xuống được đến đường lớn.
Mặt mình nóng hết lên như thế này. Mình khát nước. Không biết bao giờ mới ra đến thượng lớn này. Mình đi về đi thôi. Nay đi cũng chả được mấy thuốc. Có ai không? Ôi giời, ai thế này? Hả? Ai thế này? Ôi giời, ai đây? Ai thế này? Cháu ơi! Cháu làm sao thế này? Ôi, cháu gì ơi? Cháu gì ơi? Sao thế này? Hả? Ôi giời, Cháu thấy cô sốt rồi. Cháu gì ơi? Cháu gì ơi? Cháu gì ơi? bà ơi, cháu thấy cửa. Đây, nước đây. Bà ơi, Nước. Cháu uống đi. Cháu uống đi. Đi đâu này ngồi đây thế này? Cháu uống đi. Cháu cảm ơn bà. Bà đi Cháu thầy lạnh quá. Cháu đi đâu về? cháu, Mà ngồi chỗ này hoang vu lại lạnh thế này hả cháu? cháu bị lạc đường thôi ạ. Thế cháu ngồi đây để bà đi lấy củi về đốt cho cháu sưởi nhá. Cháu thấy không? Cháu biết bậc cụ ở đâu. Mình sẽ hỏi được đường về nhà. Và nhóm củi nhóm lửa một tí là cháu sưởi là nó hồi người lạnh ngay ấy. Vâng, bà làm ơn bà giúp bà. Cháu lạnh quá cháu không cử động được. Cháu gì lạnh. Bà ơi, nhà bà ở gần đây à bà? Nhà bà ở xa xa một tí đấy cháu ơi. Thế ạ? Ừ, May quá có bà. bà đốt đi cho nó lửa có hơi lửa cháu ấm nhá. Vâng. Cháu bị lạc đường mấy ngày hôm nay bà ạ. Cháu đang tìm đường ra đường lớn. Cháu ấm chưa? Cháu lại đỡ rồi bà ạ. Ấm chưa cháu? Cháu đỡ rồi bà ạ. May quá,
cháu lại gặp bà ở đây. Bà đốt lông lửa là ấm cháu hết. Cháu cứ bình tĩnh. Đốt lửa sưởi là tí cháu ấm. Vâng ạ. Cháu cảm ơn bà nhiều ạ. Bà ơi, bà cho cháu hỏi là đây là ở đâu vậy ạ? Cháu vừa ở trên rừng. Đây người ta là bảo Chi là- Phú cháu. À vậy ạ. Cháu vừa hình như là ở Lặm Bò xuống đây. Thế từ đây về Kiến Thiết có xa không bà nhỉ? Nhà cháu Cháu ở ơi. tận Kiến Thiết. Cháu ơi, từ đây về Kiến Thiết từ xa lắm. Trước kia bà cũng lên Kiến Thiết một lần phải đi ô tô đấy. Đi ô tô à bà? Đi ô tô đấy. Thế phải mấy chục cây đấy bà nhỉ? Xa đấy, trước kia bà cũng đi một lần ô tô rồi, xa đấy cháu ơi. Nếu mà đi lối tắt này thì cháu mệt thì đường không biết đường là lạc đấy. Đi đường tắt, có đường tắt hả bà? Đường tắt nhưng mà đi neo mấy quả rồi nên không biết đường đi là lạc. Cháu bây giờ chỉ muốn về nhà luôn thôi. Thế thì Thế từ đây xuống đường lớn còn khoảng mấy cây nữa à? còn xa đấy cháu. Nhưng mà cháu cũng không còn tiền để đi ô tô nữa. Ôi dồi ôi, nhìn cháu người cũng có bệnh đấy nhá. Bà bảo sao ạ? Người cháu là nhìn người cháu là có bệnh đấy. Bà cũng biết chữa bệnh ạ? Bà cũng biết chữa bệnh, bà cũng đi lấy thuốc chữa cho nhiều người. Thì bà nhìn cháu này thì cũng có bệnh đấy. Đưa bà bắt mạch cho. Cháu bị bệnh gì hả bà? Bà chỉ chẩn đoán thôi, còn cháu phải đi bệnh viện lớn để khám. Chứ thì mới chính xác được. Vâng. Thực ra ở nhà cháu cũng đang uống thuốc bà ạ. Nhưng mấy ngày nay rồi cháu không uống thuốc. Thế thuốc nam của bà có chữa được không ạ? Cháu phải đi bệnh viện khám về thì lần đầu thuốc nam của bà thì cũng chữa được nhiều người đấy. Bệnh nào thì về mới biết bệnh để mà chữa. Vâng. Thế từ đây xuống nhà bà còn xa không ạ? Nhà bà xa lắm. Vâng. Chắc là bà chỉ cho con xuống đường lớn để con đi về nhà con. Chắc người nhà con cũng đang mong lắm bà. Mà bà ơi, bà có điện thoại không? Bà cho con mượn, con gọi điện cho người nhà con đến đón con ạ. Bà già bà không biết dùng. Thế ạ? Mà ở đây cũng không có sóng. Thế ạ? Thế thì phải ra đường lớn mới có à? Phải ra đường lớn thì mới có cháu ạ. Thế thì cháu hay yếu thế này xuống nhà bà nghỉ. Xong là con ra nhà, mỗi mình bà ở nhà thôi, con ra nhà bà đi rừng mấy hôm mới về. À vậy ạ? Nhưng mà cháu cũng chỉ sợ người nhà cháu đi tìm, nên cháu chỉ muốn hỏi đường đi về thôi bà ạ. Nhưng mà người cháu phải ốm thế này thì mệt, chưa đi được đâu. Chưa đi ngay được đâu. May cũng có hấp nước với lại đống củi của bà, nên là cháu cũng đỡ hơn rồi. Mà bây giờ không biết là trời cũng sắp tối chưa bà nhỉ? Trời gần tối rồi cháu ơi. Cháu yếu thế này thì là chưa về được, không đi kịp đâu. Thế bà ở một mình ạ? Bà ở một mình, bà con trai bà đi rừng mấy hôm mới về cơ. Thì cháu cứ ở nghỉ với bà một tối đi. Xong mai cháu bắt xe cháu về. Vâng. Thế cháu cảm ơn bà. Thế từ đây về nhà bà còn xa không? Để cháu đeo cái túi này cho bà cũng được. Cháu yếu cháu không đeo cho bà đâu. Thì đi thì bà dắt cứ hai bà cháu cùng đi nhẫn nha. Vâng, thế thì cũng muộn rồi thì bà cho cháu ở nhờ bà đêm nay, xong mai bà chỉ cho cháu đường xuống đường lớn bà nhé. Thế thì hai bà cháu mình đi. Vâng. Để cháu dập lửa đã bà. Thôi để bà cháu ơi. Dập đi không nó cháy lên rừng vâng. đấy. Nãy bà còn một ít nước phải không bà nhỉ? Bà vẫn còn nước. Hay là để bà té vào. Vâng. Nó cháy lên rừng đấy. Bà đi trước đây cháu.
Thôi hai bà cháu mình đi đi. Cháu cảm ơn bạn. Đấy, cháu yếu thế này mà đi làm sợ. Thôi cứ nhẩn nha đi cháu nhá. Cái gì cháu cầm cho bà. Thôi cháu có yếu cháu không cầm để bà cầm. Bây giờ mình đi đường này xuống hả bà? Mình đi đường thẳng đây này. Vâng. Hai bà cháu mình cứ nhẩn nha đi. Vâng. Con cũng không biết con phải làm như thế nào nữa. Con đi từ trên kia xuống dưới đấy, con lạnh quá bà ạ. Nên con cũng khát nước nữa. Con ngồi ở đấy nghỉ một tí. Cũng may đấy, nếu không thì con lại không gặp được bà.